Vào khoảng giữa trưa ngày 18 tháng 4 năm 1942, Tokyo, Nhật Bản tràn ngập ánh nắng, gió hòa, nắng ấm. Từ đài phát thanh vang lên những giai điệu nhạc vui tươi. Người đi bộ thong dong tản bộ bên lề đường, khắp các ngõ ngách phố phường, mọi chuyện vẫn diễn ra như thường lệ. Đối với người Nhật, đây lại là một ngày xuân bình thường đến mức không thể bình thường hơn. Nhưng họ không biết rằng, nguy hiểm đã ập xuống từ trên trời. Một tràng tiếng gầm rú phá tan sự tĩnh lặng của thành phố. Mọi người ngước đầu lên, nhìn thấy vài chiếc máy bay lạ lướt qua bầu trời. Nhưng đó không phải là máy bay của Nhật Bản, mà là máy bay ném bom B-25 của Mỹ. Ngay sau đó, bom trút xuống như mưa. Tiếng nổ xé toạc bầu trời thành phố. Ánh lửa, khói đặc và tiếng la hét vang lên liên hồi khắp khu vực vịnh Tokyo. Còi báo động phòng không vang lên muộn màng, còn phía quân đội thì hoàn toàn trở tay không kịp. Máy bay quân đội Mỹ không nán lại quá lâu. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ ném bom, chúng bay thẳng về hướng Tây Nam và đáp xuống tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử lãnh thổ Nhật Bản bị không kích ném bom, gây ra cú sốc tâm lý cực lớn cho quân đội và dân chúng Nhật Bản. Sự kiện này không chỉ khiến Tokyo lần đầu tiên chìm trong khói lửa chiến tranh, mà còn gián tiếp thúc đẩy sự bùng nổ của trận Midway. Đây chính là cuộc không kích Doolittle nổi tiếng. Sau sự kiện Trân Châu Cảng, chiến tranh Thái Bình Dương bùng nổ toàn diện. Hoa Kỳ chính thức tham gia vào chiến tranh thế giới thứ hai. Mặc dù toàn thể nước Mỹ sục sôi căm phẫn, nhưng thực tế lại vô cùng nghiệt ngã. Tuy Hoa Kỳ sở hữu nền công nghiệp quân sự hùng mạnh, nhưng khi đó họ vẫn chưa hoàn tất quá trình tổng động viên thời chiến và không đủ khả năng để ngay lập tức tổ chức phản công vào lãnh thổ Nhật Bản. Trong khi đó, Nhật Bản lại nắm chắc quyền chủ động trên chiến trường Thái Bình Dương. Từ tháng 12 năm 1941 đến mùa xuân năm 1942, quân đội Nhật Bản gần như tiến công như vũ bão. Chỉ trong vài tuần ngắn ngủi, Nhật Bản đã chiếm đóng Mã Lai, Malaya, Singapore, Hồng Kông, đảo Guam và đảo Wake. Thậm chí tại Philippines, quân đội Mỹ bị đánh bại và phải rút lui liên tiếp. Tướng Douglas MacArthur buộc phải rút về Úc, để lại câu nói nổi tiếng, "Tôi sẽ trở lại, I shall return." Sự kiện Trân Châu Cảng không chỉ hủy diệt niềm kiêu hãnh của Hải quân Hoa Kỳ, mà còn giáng một đòn nặng nề vào niềm tin của cả quốc gia. Người dân cảm thấy bàng hoàng và hoảng loạn. Có lúc đã nghi ngờ liệu chính phủ có đủ khả năng bảo vệ lãnh thổ hay không. Dư luận trong nước Mỹ bắt đầu xuất hiện hàng loạt tiếng nói nghi ngờ. Quân đội của chúng ta rốt cuộc có làm được không? Liệu chúng ta có thực sự thắng được cuộc chiến này không? Tổng thống Roosevelt và các lãnh đạo quân sự cấp cao nhận thức được rằng họ đang rất cần một chiến thắng mang tính biểu tượng để khích lệ lòng người và khơi dậy ý chí kháng chiến của người dân. Và chiến thắng này bắt buộc phải là một cú đấm mạnh giáng thẳng vào mặt kẻ thù. Chúng ta phải cho người Nhật nếm mùi bị đánh. Câu nói được thốt ra trong cuộc họp tác chiến tại Nhà Trắng này đã trở thành điểm khởi đầu cho toàn bộ kế hoạch. Quân đội Mỹ quyết định thực hiện một cuộc không kích vào lãnh thổ Nhật Bản. Dù chỉ là một cuộc ném bom mang tính biểu tượng, họ cũng phải khiến người Nhật hiểu rằng mình không hề an toàn và khói lửa chiến tranh có thể ập đến trước cửa nhà họ bất cứ lúc nào. Nhưng kế hoạch này vừa được đưa ra đã gây tranh cãi dữ dội. Bởi lẽ, nước Mỹ khi đó hoàn toàn không có phương tiện nào để cất cánh từ các căn cứ hiện có và bay thẳng đến ném bom lãnh thổ Nhật Bản. Sự rộng lớn của chiến trường Thái Bình Dương vượt xa sức tưởng tượng. Nhật Bản cách bờ biển phía Tây nước Mỹ hơn 8.000 km. Ngay cả khi cất cánh từ căn cứ tiền phương gần nhất là Hawaii, nhiên liệu cũng không đủ để máy bay ném bom bay một vòng khứ hồi. Sau sự kiện Trân Châu Cảng, chiến tranh Thái Bình Dương bùng nổ toàn diện. Hoa Kỳ chính thức tham gia vào chiến tranh thế giới thứ hai. Mặc dù toàn thể nước Mỹ sục sôi căm phẫn, nhưng thực tế lại vô cùng nghiệt ngã. Tuy Hoa Kỳ sở hữu nền công nghiệp quân sự hùng mạnh, nhưng khi đó họ vẫn chưa hoàn tất quá trình tổng động viên thời chiến và không đủ khả năng để ngay lập tức tổ chức phản công vào lãnh thổ Nhật Bản. Trong khi đó, Nhật Bản lại nắm chắc quyền chủ động trên chiến trường Thái Bình Dương. Từ tháng 12 năm 1941 đến mùa xuân năm 1942, quân đội Nhật Bản gần như tiến công như vũ bão. Chỉ trong vài tuần ngắn ngủi, Nhật Bản đã chiếm đóng Mã Lai, Malaya, Singapore, Hồng Kông, đảo Guam và đảo Wake. Thậm chí tại Philippines, quân đội Mỹ bị đánh bại và phải rút lui liên tiếp. Tướng Douglas MacArthur buộc phải rút về Úc, để lại câu nói nổi tiếng, "Tôi sẽ trở lại, I shall return." Sự kiện Trân Châu Cảng không chỉ hủy diệt niềm kiêu hãnh của Hải quân Hoa Kỳ,
mà còn giáng một đòn nặng nề vào niềm tin của cả quốc gia. Người dân cảm thấy bàng hoàng và hoảng loạn. Có lúc đã nghi ngờ liệu chính phủ có đủ khả năng bảo vệ lãnh thổ hay không. Dư luận trong nước Mỹ bắt đầu xuất hiện hàng loạt tiếng nói nghi ngờ. Quân đội của chúng ta rốt cuộc có làm được không? Liệu chúng ta có thực sự thắng được cuộc chiến này không? Tổng thống Roosevelt và các lãnh đạo quân sự cấp cao nhận thức được rằng họ đang rất cần một chiến thắng mang tính biểu tượng để khích lệ lòng người và khơi dậy ý chí kháng chiến của người dân. Và chiến thắng này bắt buộc phải là một cú đấm mạnh giáng thẳng vào mặt kẻ thù. Chúng ta phải cho người Nhật nếm mùi bị đánh. Câu nói được thốt ra trong cuộc họp tác chiến tại Nhà Trắng này đã trở thành điểm khởi đầu cho toàn bộ kế hoạch. Quân đội Mỹ quyết định thực hiện một cuộc không kích vào lãnh thổ Nhật Bản. Dù chỉ là một cuộc ném bom mang tính biểu tượng, họ cũng phải khiến người Nhật hiểu rằng mình không hề an toàn và khói lửa chiến tranh có thể ập đến trước cửa nhà họ bất cứ lúc nào. Nhưng kế hoạch này vừa được đưa ra đã gây tranh cãi dữ dội. Bởi lẽ, nước Mỹ khi đó hoàn toàn không có phương tiện nào để cất cánh từ các căn cứ hiện có và bay thẳng đến ném bom lãnh thổ Nhật Bản. Sự rộng lớn của chiến trường Thái Bình Dương vượt xa sức tưởng tượng. Nhật Bản cách bờ biển phía Tây nước Mỹ hơn 8.000 km. Ngay cả khi cất cánh từ căn cứ tiền phương gần nhất là Hawaii, nhiên liệu cũng không đủ để máy bay ném bom bay một vòng khứ hồi. Để hoàn thành nhiệm vụ cất cánh từ tàu sân bay, bước đầu tiên của Doolittle là phải huấn luyện được một đội ngũ có khả năng làm được điều đó. Ông bắt đầu chiêu mộ hàng trăm tình nguyện viên. Những người này bắt buộc phải đáp ứng các điều kiện: kỹ thuật bay xuất sắc, tố chất tâm lý cực kỳ vững vàng, sẵn sàng giữ bí mật và chuẩn bị tinh thần cho khả năng hy sinh. Từ số đó, Doolittle đích thân tuyển chọn ra 80 phi công tinh nhuệ nhất để tham gia chiến dịch. Biệt đội này được bí mật đưa đến một căn cứ không quân tại Florida. Trọng tâm huấn luyện chỉ có một: hoàn thành việc cất cánh với trọng tải tối đa trong một quãng đường cực ngắn. Để làm được điều này, họ đã vẽ lên mặt đất một đường băng có chiều dài bằng đúng bong tàu sân bay để luyện tập không ngừng nghỉ. Các phi công dần dần học được cách kết hợp đẩy cần ga tối đa, điều khiển lực nâng và giảm thiểu tải trọng để đưa máy bay bực lên khỏi mặt đất trong khoảng cách giới hạn. Ngoài việc cất cánh, họ còn phải học kỹ thuật bay siêu thấp để tránh radar, tập nhảy dù khẩn cấp cũng như hạ cánh bắt buộc, đồng thời nghiên cứu địa hình đồi núi ở miền Nam Trung Quốc để đối phó với những rủi ro chưa biết trước trên đường trở về. Cùng lúc đó, 16 chiếc máy bay ném bom B-25 tham gia cuộc không kích cũng trải qua một loạt các sửa đổi nâng cấp. Tháo bỏ tháp pháo ở đuôi và dưới bụng máy bay để giảm trọng lượng, lắp thêm thùng nhiên liệu phụ, nâng tầm bay lên hơn 2.500 km. Trang bị 4 quả bom 500 bảng Anh, khoảng 227 kg, bao gồm cả bom cháy và bom nổ mạnh. Lắp các cán trội sơn đen thay cho nòng súng máy ở đuôi để ngụy trang, hù dọa máy bay địch truy đuổi. Sau quá trình chuẩn bị khẩn trương và kỹ lưỡng, ngày 2 tháng 4 năm 1942, tàu sân bay USS Hornet Đại Hoàng Phong chở theo 16 chiếc B-25 lặng lẽ rời cảng San Francisco, tiến về phía Tây Thái Bình Dương. Trong lịch sử Hải quân Hoa Kỳ, đây là lần đầu tiên các máy bay không thuộc biên chế hạm đội được đưa lên tàu sân bay. Toàn bộ sàn đáp của con tàu chật kín những gã khổng lồ này, khiến các máy bay chiến đấu của chính tàu sân bay không còn chỗ đậu, buộc phải tạm thời chuyển xuống khoang dưới. Doolittle và các đồng đội hừng hực khí thế, tràn đầy tự tin. Họ nóng lòng muốn bay ngay đến trước cửa nhà người Nhật để quét sạch thể diện của Tokyo. Cùng đi với tàu Hornet, còn có một tàu sân bay nổi tiếng khác là USS Enterprise. Tàu Enterprise không tham gia nhiệm vụ chở máy bay ném bom. Nhiệm vụ của nó là hộ tống tàu Hornet, đảm bảo toàn bộ phi đội tiếp cận Nhật Bản an toàn. Mục tiêu của hạm đội là di chuyển đến vị trí cách bờ biển phía đông Nhật Bản khoảng 800 km để các máy bay B-25 cất cánh từ bong tàu. Nhưng kế hoạch không theo kịp những thay đổi bất ngờ. Vào lúc 7 giờ 38 phút sáng ngày 18 tháng 4, tại vị trí còn cách bờ biển Nhật Bản khoảng 1.200 km, hạm đội Mỹ đã chạm trán với một tàu tuần tra của Nhật Bản đang hoạt động trong vùng biển này. Mặc dù tàu tuần dương của Mỹ đã nhanh chóng đánh chìm nó,
Nhưng hạm đội đã thu được tín hiệu cảnh báo vô tuyến mà quân Nhật vừa phát đi. Phía Nhật Bản có thể đã biết về sự hiện diện của hạm đội Mỹ. Đối mặt với việc bất ngờ bị lộ tung tích, quân đội Mỹ buộc phải ra quyết định ngay lập tức. Hủy bỏ chiến dịch quay về hay cất cánh sớm để cưỡng ép thực hiện nhiệm vụ. Không chút do dự, Doolittle đã chọn phương án thứ hai. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là B-25 phải cất cánh ở khoảng cách xa hơn dự tính rất nhiều. Nhiên liệu để bay tiếp sang Trung Quốc sẽ càng trở nên căng thẳng, thậm chí có thể cạn kiệt ngay giữa đường. Có nghĩa là kế hoạch ném bom ban đêm ban đầu phải chuyển sang ban ngày. Mục tiêu bay hoàn toàn bị lộ, nguy cơ chạm trán máy bay chiến đấu và pháo cao xạ của địch tăng vọt. Dù thế nào đi nữa, nhiệm vụ này đã trở nên nguy hiểm hơn gấp bội. Vào lúc 8 giờ 20 phút sáng, trên bong tàu sân bay Hornet vang lên tiếng gầm rú của động cơ. Chiếc B-25 đầu tiên do Doolittle lái trượt đến mép bong tàu, lấy đà, rồi vụt lên rời khỏi tàu sân bay. Sau đó, 15 chiếc còn lại cũng lần lượt cất cánh. Cảnh tượng này đã trở thành tiền lệ đầu tiên trong lịch sử hàng không thế giới. Máy bay ném bom hạng trung cất cánh từ bong tàu sân bay, tập kích quốc gia thù địch cách đó hàng ngàn cây số. Trong khi đó, quân đội Nhật Bản lúc bấy giờ không hề dự liệu được rằng Mỹ sẽ thực hiện không kích vào lãnh thổ của họ, nên các thành phố lớn tại Nhật Bản hoàn toàn không có sự phòng bị. Mọi người có thể sẽ thắc mắc, chẳng phải vừa rồi một chiếc tàu tuần tra của Nhật đã gặp hạm đội Mỹ và phát tín hiệu cảnh báo rồi sao? Tại sao lãnh thổ Nhật Bản vẫn không chuẩn bị phòng thủ? Chủ yếu có 3 nguyên nhân. Thứ nhất, lượng thông tin cảnh báo rất hạn chế. Chiếc tàu tuần tra đó của Nhật sau khi phát hiện hạm đội Mỹ đã ngay lập tức gửi cảnh báo tàu địch đang đến gần về đất liền. Nhưng do nó bị quân Mỹ đánh chìm quá nhanh nên không thể tiếp tục gửi tin tình báo chi tiết. Vì vậy, những thông tin quan trọng như hướng đi của hạm đội, tốc độ hay việc có mang theo lực lượng không quân hay không, phía Nhật Bản hoàn toàn không hay biết. Do đó, dù tin tình báo đã được phát đi nhưng lại không trọn vẹn. Không có tin tức cập nhật từ hiện trường, Bộ Chỉ huy Nhật rất khó phán đoán liệu đây có phải là một cuộc tấn công thực sự hay không. Thứ hai, đánh giá thấp năng lực không kích của Mỹ. Thời điểm đó, quân đội Nhật có một quan niệm thâm căn cố đế, cho rằng chỉ có máy bay chiến đấu trên hạm, nhỏ gọn, mới có thể cất cánh tác chiến từ tàu sân bay. Tuy nhiên, bán kính tác chiến của máy bay trên hạm quá nhỏ, không thể bay tới Tokyo hay các thành phố khác trong nội địa. Nhưng họ không ngờ rằng, cuộc không kích lần này áp dụng chiến thuật đổi mới. Sử dụng máy bay ném bom hạng trung B-25 Mitchell cất cánh từ tàu sân bay. Sau khi ném bom, Nhật Bản sẽ không quay lại hạm đội mà bay thẳng sang Trung Quốc. Đây là chiến pháp chưa từng có tiền lệ. Trước đó, quân đội Nhật chưa bao giờ coi việc tàu sân bay mang theo máy bay ném bom hạng trung để tấn công nội địa là một khả năng. Do đó, cũng không có phương án phòng thủ chu bị. Sự bất ngờ về mặt chiến thuật này khiến quân đội Nhật hoàn toàn không có sự chuẩn bị. Thứ ba, chính là sự bất hòa giữa lục quân và hải quân. Nhật Bản khi đó tồn tại vấn đề nghiêm trọng là lục quân và hải quân mạnh ai nấy làm. Hải quân chịu trách nhiệm phòng thủ trên biển và tuần tra, nhưng không có quyền điều động máy bay chiến đấu trong đất liền. Lục quân chịu trách nhiệm phòng không nội địa, nhưng lại phản ứng chậm chạp với tình báo trên biển. Quyền hạn trách nhiệm không rõ ràng, giao tiếp không thông suốt, cơ chế phối hợp thiếu hụt cũng khiến các biện pháp phản ứng chỉ là hư danh. Mặc dù Nhật Bản không coi trọng nguy cơ từ cuộc tập kích này, nhưng thách thức mà biệt đội Doolittle phải đối mặt vẫn rất lớn. Sau khi cất cánh từ tàu sân bay, các máy bay chia nhau bay về hướng Nhật Bản. Để tránh bị radar quân Nhật phát hiện, máy bay cần duy trì bay cực thấp lướt qua ngọn sóng, chỉ cao hơn mặt biển vài chục mét. Cách bay này cực kỳ nguy hiểm. Một khi xuất hiện hỏng hóc động cơ hay sai lệch dẫn đường, máy bay có thể lao thẳng xuống biển. Nghiêm trọng hơn là vấn đề nhiên liệu. Do phải cất cánh sớm hơn dự kiến, mỗi máy bay đều phải bay vượt quá hành trình ban đầu 400 km. Điều này khiến nhiên liệu trở thành áp lực nặng nề nhất. Các thành viên phi hành đoàn cố gắng giảm thiểu các thao tác không cần thiết, tắt đài vô tuyến, nắm chặt cần lái, kìm nén nỗi lo âu trong lòng, chỉ để tiết kiệm từng giọt nhiên liệu. Sau khi băng qua vùng biển hàng trăm cây số, đường nét của quần đảo Nhật Bản cuối cùng cũng hiện ra dưới những tầng mây.
Vào khoảng giữa trưa ngày 18 tháng 4 năm 1942, bầu trời Nhật Bản trong xanh, gió mát, nắng ấm. Người dân Tokyo vẫn bận rộn như mọi ngày. Đài phát thanh phát những bản nhạc du dương, trẻ em chạy nhảy trên đường, người dân thong thả dạo phố. Mọi thứ trong thành phố diễn ra như thường lệ. Chính vào lúc này, từ hướng đông nam vang lên tiếng gầm rú trầm thấp. Mọi người nhìn về phía xa, thấy vài chiếc máy bay đang lao về phía Tokyo. Nhưng đó không phải là máy bay của Nhật Bản, mà là máy bay của Mỹ. Mục tiêu ném bom của quân đội Mỹ không phải là khu dân cư, mà là các cơ sở quân sự và công nghiệp liên quan đến chiến tranh. Máy bay của Doolittle là chiếc đầu tiên tiếp cận không phận Tokyo. Mục tiêu của ông là khu công nghiệp ở phía nam Tokyo, bao gồm nhà máy lọc dầu, xưởng quân khí và các kho bãi. Theo lệnh thả bom của Doolittle, một loạt bom thông dụng 500 bảng Anh và bom cháy rời khỏi khoang, rít gió lao xuống, đánh trúng mục tiêu một cách chính xác. Ngay sau đó, các máy bay còn lại cũng lần lượt tiến vào khu vực tấn công và thả bom. Ánh lửa lóe lên bên bờ vịnh Tokyo, khói đặc cuồn cuộn bốc lên. Nhà ga, kho bãi, nhà máy liên tiếp trúng bom và bốc cháy. Tokyo không phải là thành phố duy nhất bị tấn công. Nhà máy máy bay Mitsubishi Heavy Industries ở Nagoya, trong văn bản gốc đọc sai là Niiguu, cảng và kho xăng dầu ở Yokohama, xưởng đóng tàu ở Kobe đều bị ném bom phá hoại. Khi cuộc không kích diễn ra, hệ thống phòng không nội địa của Nhật Bản cực kỳ lỏng lẻo. Còi báo động phòng không chỉ vang lên muộn màng sau khi bom đã rơi xuống. Pháo cao xạ bắn trả thưa thớt vài phát nhưng độ chính xác cực thấp. Máy bay tinh kích đánh chặn mãi đến khi máy bay Mỹ rời đi mới từ từ cất cánh, hoàn toàn lỡ mất thời cơ ngăn chặn. Toàn bộ quá trình ném bom kéo dài khoảng 15 phút. Mỗi tổ bay thường hoàn thành việc thả bom trong vòng 1 đến 2 phút, sau đó nhanh chóng leo cao và rời đi, hạn chế lượn vòng để giảm thiểu xác suất bị bắn hạ. 16 chiếc máy bay chia nhau hành động, đánh xong rút ngay, không có chiếc nào bị bắn rơi. Đối với người Nhật, đây gần như là một nỗi sỉ nhục từ trên trời giáng xuống. Cuộc không kích Doolittle gây ra thiệt hại cho Nhật Bản gồm 50 người chết, 252 người bị thương, 90 tòa nhà bị hư hại hoặc sập đổ. Cuộc không kích mang tính biểu tượng này, mặc dù gây thiệt hại quân sự hạn chế, nhưng lại tạo ra cơn chấn động tâm lý khổng lồ. Đây là lần đầu tiên kể từ cuộc Minh trị Duy Tân, lãnh thổ Nhật Bản phải hứng chịu sự tấn công quân sự từ nước ngoài. Tokyo, Yokohama, Nagoya, Kobe, những thành phố được mệnh danh là trái tim của đế quốc, lần đầu tiên nghe thấy tiếng gầm rú của máy bay địch, lần đầu tiên nhìn thấy ánh lửa bom đạn nổ tung. Thiên hoàng đã phải di chuyển khẩn cấp đến địa điểm an toàn ngay sau cuộc không kích. Chính phủ Nhật Bản nhanh chóng ban bố tình trạng thiết quân luật. Các thành phố lớn thiết lập cơ chế diễn tập phòng không. Cả nước bước vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu bảo vệ lãnh thổ. Toàn bộ xã hội Nhật Bản nhất thời rơi vào trạng thái bàng hoàng và hoảng loạn tột cùng. Sau khi hoàn thành việc ném bom, nhiệm vụ vẫn chưa kết thúc. Biệt đội Doolittle còn cần phải hạ cánh an toàn xuống Trung Quốc. 16 chiếc B-25 nhanh chóng chuyển hướng sang Tây Nam, bay về phía Cù Châu, tỉnh Chiết Giang. Điểm hạ cánh đã được định trước. Nhưng hành trình trở về này còn hung hiểm hơn cả việc ném bom. Do bị tàu tuần tra Nhật phát hiện bất ngờ và buộc phải cất cánh sớm, hành trình bay đã tăng thêm gần 400 km. Vì vậy, trên đường bay đến Trung Quốc, họ luôn phải đối mặt với nguy cơ cạn kiệt nhiên liệu bất cứ lúc nào. Trong số 16 chiếc máy bay, có một chiếc, máy bay số 8, do nhiên liệu quá cạn kiệt, không còn cách nào khác, buộc phải hạ cánh xuống nơi gần nhất là Vladivostok, Hải Sâm Uy, thuộc Liên Xô. Thời điểm đó, dù Liên Xô và Mỹ là đồng minh, nhưng Liên Xô vẫn chưa tuyên chiến với Nhật Bản và giữ thái độ trung lập với Nhật. Vì vậy, để tránh chọc giận Nhật Bản, các thành viên tổ bay ngay lập tức bị chính quyền Liên Xô giam giữ và quản thúc. Sau này, nhờ sự ngầm hiểu giữa Mỹ và Liên Xô, phía Liên Xô đã bí mật thả họ dưới danh nghĩa vượt ngục bỏ trốn. 15 chiếc máy bay còn lại đều bay về hướng Trung Quốc. Dường như ông trời cũng che chở cho những con người này. Trên đường trở về, hướng gió đột ngột thay đổi. Việc bay xuôi gió giúp tiết kiệm nhiên liệu đáng kể,
đủ để họ bay vào được lãnh thổ Trung Quốc. Nhưng tin tốt đi kèm tin xấu. Khi máy bay tiếp cận bờ biển Trung Quốc, trời đã tối và thời tiết bắt đầu chuyển biến xấu. Mây đen bao phủ, mưa như trút nước, tầm nhìn cực kém. Nhiều máy bay mất khả năng định vị chính xác, dẫn đến lệch hướng và không thể tìm thấy sân bay theo kế hoạch. 15 chiếc máy bay này buộc phải hạ cánh khẩn cấp một cách ngẫu nhiên trong lãnh thổ Trung Quốc, rải rác tại các vùng núi thuộc hai tỉnh Chiết Giang và Giang Tây. Có người bị treo trên cây, có người rơi xuống thung lũng, có người bị thương nặng mắc kẹt. Tuy nhiên, đại đa số phi công đều tiếp đất thành công và được giải cứu nhờ sự giúp đỡ tận tình của người dân Trung Quốc cùng lực lượng vũ trang kháng Nhật tại địa phương. Trong tổng số 75 phi công hạ cánh xuống Trung Quốc, 3 người thiệt mạng do tai nạn khi nhảy dù hoặc hạ cánh. 8 người bị quân Nhật bắt làm tù binh. 64 người còn lại sống sót an toàn. Những người sống sót được hộ tống đến Trùng Khánh, sau đó chuyển qua Quế Lâm trước khi trở về Mỹ. Trong số đó, có 4 người đã chọn ở lại Trung Quốc, gia nhập đội phi hổ Flying Tigers của tướng Claire Chennault để tiếp tục tham gia không chiến chống Nhật. Sau cuộc không kích Doolittle, do phần lớn máy bay Mỹ đều hạ cánh tại khu vực Chiết Giang và Giang Tây, Nhật Bản đã chĩa mũi nhọn thù hận vào Trung Quốc và tiến hành trả thù điên cuồng. Giữa tháng 5 năm 1942, quân đội Nhật điều động khoảng 10 vạn binh lực tại Chiết Giang và Giang Tây, triển khai cái gọi là chiến dịch càn quét, phát động hội chiến Chiết Cán. Mục tiêu chính là tiêu diệt toàn bộ dân làng và bộ đội Trung Quốc đã giúp đỡ phi công Mỹ, đồng thời phá hủy mọi sân bay và cơ sở vật chất tại Đông Nam Trung Quốc có khả năng hỗ trợ máy bay Mỹ không kích. Cuộc hành quân này của quân Nhật lấy tàn sát mang tính trừng phạt làm phương thức chủ đạo, thực hiện quy mô lớn chính sách tam quang, đốt sạch, giết sạch, cướp sạch, gây ra tổn thất nghiêm trọng cho dân chúng Trung Quốc. Theo thống kê, có hơn 250 ngôi làng bị thiêu rụi, số lượng thường dân Trung Quốc bị quân Nhật sát hại lên tới 250.000 người. Hơn 1.000 người Trung Quốc bị chặt đầu với tội danh che giấu quân Mỹ. Có thể nói, việc các phi công Mỹ có thể thoát chết trở về không thể tách rời sự cống hiến anh dũng và sự hy sinh không sợ hãi của người dân Trung Quốc. Cuộc không kích Doolittle, ngoài việc khiến Nhật Bản giận dữ, còn phơi bày lỗ hổng khổng lồ trong hệ thống phòng thủ nội địa của nước này. Nhật Bản bấy lâu nay luôn rêu rao rằng lãnh thổ của họ là thần thánh bất khả xâm phạm. Đặc biệt là niềm tin chiến thắng được xây dựng từ chiến tranh Giáp Ngọ, chiến tranh Nhật-Thanh và chiến tranh Nhật-Nga. Nay đã bị cuộc không kích này làm lung lay dữ dội. Máy bay ném bom Mỹ trên bầu trời Tokyo không chỉ phá hủy nhà máy và kho tàng, mà về mặt tâm lý còn giáng một cái tát như trời giáng vào mặt giới quân sự Nhật Bản. Lãnh đạo cao cấp quân đội Nhật ngay lập tức triệu tập họp khẩn, thảo luận về những khiếm khuyết nghiêm trọng trong hệ thống phòng thủ nội địa. Để đối phó với các cuộc không kích có thể xảy ra trong tương lai, Nhật Bản buộc phải rút một phần máy bay chiến đấu, thiết bị radar và pháo cao xạ từ chiến trường Trung Quốc và Đông Nam Á về nước. Sự điều chỉnh này đã gián tiếp làm suy yếu sức mạnh quân sự của Nhật Bản tại Trung Quốc và chiến trường Nam Thái Bình Dương. Quan trọng hơn, cuộc không kích Doolittle còn kích động sâu sắc đến phán đoán chiến lược của Bộ Quân sự Nhật Bản. Để gỡ gạc thể diện, đánh gục sĩ khí của Mỹ và tiêu diệt triệt để lực lượng tàu săn bay Mỹ, Nhật Bản đã vội vã xây dựng kế hoạch tấn công Midway. Tư lệnh hạm đội Liên hợp Nhật Bản Yamamoto Isoroku cho rằng Mỹ đang lợi dụng tàu săn bay để thực hiện các cuộc tấn công chấp nhoáng vào lãnh thổ Nhật Bản. Ông nhận định cần phải tiêu diệt hạm đội chủ lực của Mỹ trước khi quân Mỹ nắm được quyền chủ động. Vì thế, ông đề xuất một kế hoạch táo bạo. Tấn công Midway, dụ tàu săn bay Mỹ xuất chiến, sau đó tận dụng ưu thế số lượng tàu săn bay và thế trận phục kích của Nhật Bản để tiêu diệt gọn biên đội tàu săn bay Mỹ trong một trận đánh, từ đó lật ngược sự nối tiếc vì không tiêu diệt được tàu săn bay Mỹ trong sự kiện Trân Châu Cảng lần trước, giành lấy thắng lợi quyết định. Nhưng điều Nhật Bản không ngờ tới là Mỹ đã thành công phá giải mật khẩu của Hải quân Nhật Bản, biết trước mục tiêu tấn công là Midway. Quân Mỹ đã giăng sẵn một cái bẫy ngược tại Midway, ngồi chờ Nhật Bản nhảy vào hố, nhằm giành lại quyền chủ động trên chiến trường. Chưa đầy 2 tháng sau cuộc không kích Doolittle, trận quyết chiến sinh tử giữa Hải quân Mỹ và Nhật, bước ngoặt của chiến tranh Thái Bình Dương, trận Midway sắp sửa bùng nổ. Video phân tích trận Midway đã có trên kênh, rất mong các bạn ủng hộ.